Châu. À. Hai chào anh em vào chia lớp người nhà từ lỗi chỉ tàng giúp các bạn trong buổi livestream tối ngày hôm nay. Chúng ta vào server mới C100 các bạn nhé. Mình sẽ chính thức ra C100 chính xác như người nông dân luôn. Nghĩa là mình sẽ chỉ nạp mức VIP tối đa là VIP 5 thôi đấy. Dự kiến là thế các bạn nhé. Đâu trong quá trình chơi nó phát sinh nào thì mình cũng không rõ. Tại vì mình đã thấy các bạn ạ, rất nhiều người chơi dưới VIP 10 và thậm chí chỉ quanh mốc VIP 5 đến VIP 9 này. Đấy, cũng có được cái thứ hạng cực kỳ tốt trong đấu trường. Và mình tin rằng mình có thể làm tốt hơn được như vậy nữa, đúng không các bạn? Nên là chơi là không tốn kém như ngày xưa đâu. Để chúng ta vào cùng C100 một chút trước khi chuyển qua server 60 nhá. Vì nói thật các bạn, server mới không có nhiều cái để chơi đâu. Bây giờ mình mới rảnh thành ra giờ mới lập mất một lần thể lực chứ đâu cũng không bị thua thiệt vì số lượng ngày đăng nhập đâu. Có một cái rất là mới ở server quốc tế server 100. Thì mình nhớ hình như ở server 98, 99 cũng có rồi. Đó là cái đoạn đầu nó cho các bạn bỏ qua cái giai đoạn hướng dẫn để giúp cho mình chơi nó nhanh hơn. Chứ nói thật các bạn, mình là mem cũ rồi, có lạ gì các cái cũ đâu. Có lạ gì lạ gì những cái hướng dẫn ban đầu đâu. Mình chơi thoải mái. Hướng dẫn bây giờ được bỏ qua nó rất là thoải mái. Nút skip thì bỏ qua các bạn nhé. Như vậy mình sẽ tự làm cái nhiệm vụ đấy, mình thích làm cái nhiệm vụ gì thì mình làm nhá. Đấy, ok. Trước tiên thì mình nạp cái VIP 1 để lấy con Athena đó các bạn nhé. Ngày mai thì sẽ lấy cái con mai nạp siêu lợi tức với siêu lợi tức sau nhá. Tạm thời lấy VIP 1 chơi đã nhá. Mình để màn hình đen một tí các bạn nhé. Và nước mắt rơi dễ dàng, mùa đi qua phố hay phố không mùa nữa, cả một vùng nỗi nhớ theo nó rất vui. Người mỉm cười nơi phố vắng, bỏ đi phía sau một mùa lá về trên con đường, còn nguyên những dấu chân. Người mỉm cười nơi phố vắng, như vậy tay vội vã con đường. Rồi, nhưng mình để ý là nó chỉ có một cái đó là nó không bỏ qua hướng dẫn ấy, chứ thật ra là không được bỏ qua các nhiệm vụ các bạn ạ. Vẫn phải hoàn thành các nhiệm vụ. Và ngoài ra ở đây nhá, các bạn để ý rằng mình không gọi là chưa có cái thằng quản gia Lobita đâu, thằng quản gia Robert đâu. Nên là các cái đây là miễn phí một con này, lên là những cái gì nhỉ? Nên là những cái nhiệm vụ mình thật bỏ qua cũng vẫn phải làm chứ không trốn được. Bình thường giả dụ ông bỏ qua ông trốn được ở đây, ngày không trốn được nhá. Vẫn phải làm bình thường. Rồi, Athena Superstar. Đây chắc chắn là võ sĩ ngon bổ rẻ nhất trong cái dàn tư chất 15 mà các bạn có thể kiếm được. VIP 1 thôi, $1 là có thể ngon lành rồi. Ok, chúng ta lướt nhanh qua một tí cái này các bạn nhé. Chào các bạn tham gia buổi livestream. Xem tour là cái gì? Ở server mới thậm chí nó còn chưa cho đánh auto luôn các bạn ạ. Rồi, cày cuốc sẽ nghe chừng sẽ khá là nhàm ở đoạn đầu. Đấy, thật ra những bạn nào mà chưa chơi bao giờ ấy thì các bạn sẽ thấy nó cũng bình thường thôi. Tức là nó cũng không nhàm đâu. Nhưng chả qua là mình chơi lâu rồi nên những cái bước này nó cảm thấy nó khá là nhàm. Có lẽ mất khoảng độ 2 ngày đầu mình sẽ phải làm những cái việc mà mình đã thuộc lâu rồi, mình vẫn phải ngồi làm lại.
Đấy, còn đâu các bạn sau đó thì nó sẽ rơi vào trạng thái rất là nhàn các bạn ạ. Đấy, thì chơi server mới nó luôn luôn là có một cái giai đoạn kiểu như vậy. Thành ra là mình nói thật với các bạn là không phải riêng gì mình đâu, không phải riêng gì các bạn đâu, mà có bao gồm cả mình ấy, cũng rất là lười chơi server mới. Vì nói thật với các bạn, các thao tác này mình đều đã bấm rất là thuộc rồi, thi thoảng mạng lag thì mới xịt thôi. Đây gọi là đánh theo combo các bạn nhé. Đấy, khi mà mỗi lần các bạn nhấn cái nút đúng thời điểm thì nó sẽ hiện lên cái nút grid perfect khác nhau. Perfect là tốt nhất. Và cái này nó sẽ rất là hữu ích ở trong chế độ PK Link Server. Đấy. Đấy là cái lối chơi của nó đoạn đầu chỉ có thế thôi. Sau đó thì mới bắt đầu là tích kim cương, lựa chọn võ sĩ này, võ sĩ kia để đưa vào đội hình chính, đúng không? Đấy, còn đoạn đầu nó khá là đơn giản. Rồi, chào bạn tham buổi livestream. Ok ông Orochi nhá. À còn quả vụ vậy Billy là đúng không? Còn chưa cho có qua nhanh. Đấy, bao giờ nó phải ra cái tính năng quản gia robot đấy các bạn ạ. Đấy, thì nói thật là chơi nó bắt đầu là mới nhàn, chứ còn đâu đoạn đầu này là chơi nó sẽ khá là vất vả. Đấy, tốn thời gian. Đấy, chấp nhận đấy. Rồi, chào bạn tham buổi livestream. Ở server 100 thì chưa thể có PK đâu các bạn nhé. Đây mới là của mình nhá, mình còn chưa đổi tên đâu. Ông nào mà đổi tên là hàng fake này nhá. Hàng fake cho tôi cũng không chịu trách nhiệm gì đâu. Ok, complete được cái rương thứ nhất. Được 50 mảnh ráp mà. Quà khác so với ngày xưa ấy các bạn ạ. Quà ngày xưa là nó thành chơi một cái kiểu khác thì nó không phải kiểu này. Bây giờ mở mỗi tính năng là tăng đẳng thôi. Chứ còn đâu tăng trang bị rồi là tăng sao sủng các thứ đều chưa có hết. Thậm chí còn chưa mở màn khó. Nhìn chung là sẽ phải chơi từ 2 ngày trở lên bắt đầu mới mở các tính năng nhé. Đấy, bắt đầu cho mở auto rồi. Ok. Rồi, chào hai buổi livestream. COS thì 4 giờ chiều Việt Nam thì sẽ reset mỗi ngày, thì các bạn lưu ý. Thế các bạn nào mà chơi sau chơi sau nhưng mà trước 4 giờ thì các bạn vẫn không hụt ngày nào nhé. Còn các bạn chơi sau 4 giờ thì sẽ bị hụt một ngày. Nói thật với các bạn, hụt đến 10 ngày nó cũng không phải vấn đề lắm. Đấy, nếu như mà các bạn xác định một cuộc chơi gọi là lâu dài. Đấy, còn đâu đấy hụt 1-2 ngày nó không quan trọng đâu. Có điều thì không để hụt thì các bạn sẽ có cơ hội nó top cao nhất, nó cũng nhanh nhất. Để hụt thì sau này lên top nó sẽ vất vả hơn một chút. Đặc biệt với những người chơi mà nạp ngang nhau, trình độ chơi ngang nhau, nói chung là mọi thứ ngang nhau thì hiển nhiên là lợi thế hơn một chút nào đó thì cũng là lợi thế, đúng không các bạn? Cấp 58 là có robot quản gia, ok bạn Việt Anh nhá. Ôi không được hút x3. Ok, đây là hướng dẫn bắt đầu có thể tung được ulti đấy. Rồi. Đây là hướng dẫn tăng sao à? À ok. Rồi, có cả tăng đẳng tiếp đấy các bạn này. Đầu tiên đoạn đầu là chỉ có đánh phó bản thôi, đánh một lúc là hết rồi mà các bạn. Khi mà đánh hết các phó bản rồi thì nó mới bắt đầu tính đến cái đoạn gọi là mở ra những cái tính năng mới. Ý là hết đánh hết cái map này nó mới mở ra các phó bản mới. Ví dụ như là vượt tháp, vượt tháp thời không, quay phím mỗi ngày, vân vân mây. Ok. Đang ra server 100 nên mình ngó qua mình lập một cái ạc gọi là hóng hớt với anh em nhé. Server 100 sẽ là server rất là đông người chơi Việt Nam vào chơi, kể cả nạp vẫn không có nạp. Với một nhóm nhỏ nhỏ nào đấy mình biết thì đã giới hạn là chỉ yêu cầu là Battle Pass với siêu lợi tức kèm theo gói tăng cấp theo level, các gói nạp gọi là gói nạp một lần ấy, bao gồm cả gói Count Web Journey, gói nạp hành trình. Đấy, nghiêm cấm nạp qua gói 45 đô và các gói kim cương to. Đấy, để cho nó không bị áp lực về mặt tài chính, vì đa phần những người chơi đấy thì đều có nick ở server cũ rồi. Đấy, khi đấy thì nếu như mày cố tình chơi thêm một nick nữa ở server mới thì nó không được gọi là hay thôi. Đấy, thì thật ra thì cái này thì tùy theo mỗi bạn nhé, mỗi người sẽ có một cái chính kiến khác nhau. Đấy, mình thì mình dù chơi server nào thì cũng thôi, thời điểm này thì mình cũng chỉ là Battle Pass và siêu lợi tức là chính. Đấy. Rồi, nhiệm vụ ngày còn chưa mở, mình xem con này bao nhiêu mở. Rồi, vượt màn 3.3 thì bắt đầu mở nhiệm vụ ngày. Đấy, đoạn đầu này kiếm kim cương cũng khá là ngon. Mục tiêu của những người chơi ở server mới bao giờ cũng sẽ là quay mèo full bốc trước. Thành ra là kim cương này thì các bạn ngoài việc mua thể lực ra thì các bạn nhớ là đừng dùng vào cái việc gì mà cuối cùng lại hố đi nhá.
phải vượt qua 3 sao thì mới cho rate. Ác phết nhỉ. Có điều lại cho skip. Skip thì không khác gì rate mấy. Rồi, không được good x2. Khó chịu ấy nhỉ. Đánh good x2 có khó gì đâu. Khi đánh full sao thì mới nhận được full thưởng các bạn ạ. Rồi, như này là sẽ được good x2 đấy. Đây là good x2 trở lên đúng không? Đấy, các bạn đánh perfect hoặc là đánh grid đều được. Cái thứ mà kém good nó là bet. Rồi, mình đánh 1-2 phát đầu cho nó đạt good nhé. Chơi 2 server thì hiển nhiên là sẽ hơi mệt hơn một chút. Nhưng có điều nếu như bạn nào mới chơi lâu ấy thì cũng thấy nó cũng không mệt mấy đâu. Vì nói thật với các bạn, mỗi server lướt cái là xong ấy mà. Chứ nó không lâu như các bạn nghĩ đâu. Đấy, còn tất nhiên là thú thật với các bạn là mang tiếng là mình chơi 2 server, nhưng thật ra là mình chơi S60 là chính. Còn server này cho thằng em mình nhớ cày nhá. Mình vào mình gọi là hướng dẫn đường lối chỉ dẫn các thứ thôi. Chứ thật ra là mình không có chơi, không đủ thời gian để gọi là làm full những nhiệm vụ của server này đâu. Nên là chơi nó nói thật với các bạn là nói là hết mình 100% thì không được đâu. Bây giờ thì còn nhiều việc phải làm lắm. Nên là chơi nó không được thật sự là máu chiến như là các bạn kỳ vọng đâu. Các bạn nào kỳ vọng thì dáng chịu nhé. Ạc này chưa thể có PK ở đâu. Ạc này chỉ có PK. Bạn đánh như nào nhỉ? Chỉ có gọi là không có PK luôn ý. Mình nhớ level 40 mấy, 50 mấy mới có PK ấy. Thôi nhá, cái này lúc nào mình bảo quen mình nó vào nó cày sau nhá. Đấy, nạp chủ yếu là mình nạp thôi. Đấy, còn đâu cho nó vào nó cày. Đấy, khi mà cày thì sao nhỉ? Đấy, gặp cái khó khăn gì thì mình chỉ đạo sau. Đánh mấy cái này dễ mà. Làm mấy nhiệm vụ này dễ này. Cái chỗ nào sáng sáng thì bấm vào. Đừng tốn kim cương là được. Đừng có bấm vào chỗ nào tốn kim cương nữa. Ok. Đấy. Mỗi ngày nó cho mở 2 lần miễn phí cả. Nhiều ấy. Còn đây là cà phê vàng. Sau này có quảng ra robot thì nó rất là dễ. Đoạn đầu phải chấp nhận hơi khó thôi. Nhìn chung thì các vị trí tư chất 15 trong team nó rất là dễ kiếm. Đây là Omega Google. Đấy, nên là sẽ không phải dùng các vị trí trong cà phê mấy đâu. Đấy, các quà mình để ý rằng chỉ cần đăng nhập thôi nhá, nó cũng cho một số lượng vật phẩm rất là ngon. Đây này, vé quay các bạn này, đây là hoàn toàn miễn phí nhá. Có mỗi con Athena này là mình nạp thôi, còn đâu là toàn miễn phí. Đây này, buông B1 miễn phí này. Đây là gói quay cà phê kim cương theo chủ đề. Ok, thử nhân phẩm phải nhá. Quay đoạn này cũng là một cái sở thích của khá nhiều bạn. Đấy, có ra tư chất 15 nhé. Rồi, chứ không phải ra mỗi tư chất 14 như này đâu. Còn tất nhiên là phát đầu tiên ra tư chất 13, 14 cũng là bình thường thôi. Rồi, full team cực cạn lưu luôn. Rồi, và đây là thằng Diu rắn điên. Vai, wow, tư chất 15 nhỉ. Mình quay đen ấy. Thôi, để đăng nhập ngày mai mình quay thêm 10 lần nữa các bạn nhé. Quay 10 lần là nhanh hơn và nó cũng thú vị hơn. Đấy, thành ra những vị trí như là Kyo ngày xưa là chủ lực trong team. Đấy, các bạn dùng để gánh team, dùng để đi map miết các thứ cực kỳ phê. Thì bây giờ không ai dùng nữa rồi. Rồi là vị trí Athena này dùng để hồi máu. Thì giờ người ta dùng con Athena tư chất 15 người ta hồi máu thôi, không ai dùng con này nữa rồi. Đấy. Thì con nào tư chất cao và lực chiến cao thì mình cho vào. Các bạn nhìn thằng Yamazaki chở chi ở 4 sao. Lực chiến cao vọt hơn so với Kyo. Chẳng lý do gì mình không dùng nó đúng không? Đấy, mình đi dùng cái thằng kia làm cái gì cả. Đấy là một cái mà sự khác biệt khá là lớn giữa những người chơi server mới và server cũ các bạn ạ. Đấy thì các bạn chơi dần dần thì các bạn cũng sẽ thấy được điều đấy thôi. Rồi đây, qua nhập xem 60 thể lực. Phải vượt qua màn 3.3 thì được nhận. Cái này thôi nhá, các bạn tuyệt đối đừng có mua. Chắc cái này ai chơi đều biết đúng không? 8.000 kim cương cho một con e-stick. Thật ra là đây các bạn, ông nào mà ghép mảnh 180 này thì quá là gà luôn. Nhưng mà thật kiểu gì không nên mua. Chuẩn bị ra Inis 020M đây là tích lũy. Đây rồi lạp này, đợt này cũng ngon này. Nên VIP 5 mà lạp 2.200 kim cương cũng khá phết này. Không thì lạp còn 675 thôi. Tức là ăn mốc 450 này thôi cũng khá là ngon đấy. Ok. Đây là quay cà phê nhận thêm thưởng. Không quan trọng lắm đúng không? Mốc 40 lần, mốc 100 lần hồn vũ khí luôn. Nói thật với các bạn, S-Max Omega Google không có giá trị mấy. Có thằng ca phẩy này là cũng khá ngon này. Đấy, nên nhiều bạn có thể ham. Nhưng mà các bạn lưu ý rằng cái lượng kim cương phải trả nó tốn quá.
Đấy, nên là các bạn hãy cân nhắc nhé. Theo mình thấy thì cứ phun mèo đã, rồi muốn làm gì thì làm, đừng có xài kim cương vội. Tầm này các bạn cần gì phải làm bú. Các bạn mới hụt có 60 thể lực chứ bao nhiêu mà. Nếu mà tính hụt ấy, thì các bạn hụt đúng 60 thể lực chứ hụt bao nhiêu mà các bạn bảo là phải là bù. Cứ làm, các ông cứ làm như quan trọng lắm ấy. Đấy, quà share các bạn nhé. Một số bạn lỗi share, mình không biết là có phải là tại lỗi trên máy iOS hay không. Máy Android mình giả lập vẫn ngon, mà trên iOS mình nhớ là mình vẫn làm ngon. Đấy, các nhiệm vụ ngày 1 có bao gồm tăng cấp level, đây là tăng cấp của võ sĩ các bạn nhé. Mình sẽ tăng cấp của Arc nhé. Cấp của Arc cái này, mình đang level 10 này. Đấy, Throne, cái thứ hai là đánh map đây này. Đánh càng nhiều map thì càng được thưởng nhiều. Vé quay tẹt luôn đúng không? Cái thứ ba là đánh màn khó này, kia đánh màn chính. Đấy, tức là phải đánh cả màn khó lẫn màn chính. Đây nào, 2 thi tờ lú, đấm chết ở. Và mình quán lốt mấy cái màn này nhé, xong rồi qua S100 nhé. Ok Việt Anh nha. Ngày đầu chưa có em ngon, đợt này theo mình biết là nhà phát hành nó cũng fix đi rồi. Các bạn đợi ngày cuối cũng không có gói nào ngon đâu. Ngày xưa thì công nhận là mình nhớ là có gói nào ngon, có gói nào không ngon. Đấy, nhưng mà bây giờ thì theo mình thấy là như nhau hết thôi. Nghĩa là các bạn chơi ngày đầu hay ngày cuối thì cũng không có cái sự khác biệt nhiều. Đấy, ok. Đấy, tăng cấp ra cái phần gọi là phần nâng cấp level cho võ sĩ đấy. Ngày xưa là không có đâu, bây giờ mới có đấy. Rồi, bắt nâng cấp thằng Robert, thằng yếu như con Sen thì bắt nâng cấp. Đấy, trong đội hình này chỉ cần nâng cấp 2 con, một là Athena, 2 là Omega Dougal. Đảm bảo các bạn đánh hết, không cần thiết phải nâng các con khác đâu. Đấy, cứ từ chất bài nào mà lần, đừng có nâng mấy cái con yếu yếu. Đấy, chuẩn bị mở đấu trường thôi. Đấy, việc nâng cấp lên level ấy hay là mua thể lực mỗi ngày nó cực kỳ quan trọng. Nhiều bạn bỏ bê là cuối cùng dồn lại sau khoảng 1 tháng hoặc là nửa tháng đã bắt đầu thấy các khác rồi đúng không? Để múc 1 tháng này các bạn lại thấy là team của các bạn yếu hẳn đi. Thì nguyên nhân là các bạn để hụt level nhiều quá, không mở được tính năng. Của mình vẫn chơi mà, các ông xem vào livestream muộn, các ông cứ hô vớ hô vẩn. Đấy. Một cách khá đơn giản để các bạn tăng cấp level đó, các bạn xài thể lực thôi. Xài thể lực bằng cách đánh map này, đi phó bản ấy đúng không? Nói chung là người ta cứ cho cái nhiệm vụ gì các bạn làm nhiệm vụ đấy, khá đơn giản. Ngày xưa hồi Việt Nam mới chơi hoặc các bạn lần đầu chơi ấy, thì các bạn sẽ mất thời gian để ngồi hiểu mày mò như nào. Các bạn chơi rồi thì nó dễ. Đấy, như các bạn nào chơi lần đầu thì cứ chơi đi. Đấy, khó khăn gì thì lại đăng lên trên group hoặc inbox mình đúng không? Đấy. Ở phiên bản tiếng Anh này thì các bạn sẽ hơi khó hiểu một vài cái thông số, nhưng mà khi mà các bạn chơi quen ấy thì các bạn thấy nó cũng dễ thôi, nó cũng không khó đâu. Còn đoạn đầu thì sẽ hơi khó hiểu một tí. Đấy, đơn giản mà. Đấy, mỗi một võ sĩ thì sẽ có những cái skin khác nhau nhé. Và các bạn muốn biết được cái skin nào thì các bạn vào cái web. Hơi buồn cười một tí. Đây là bản server quốc tế nhưng mà mình sẽ lại show với các bạn là server, mình sẽ lại show với các bạn ở server như nào nhỉ? Mình sẽ lại show với các bạn ở server bản dịch ở server Đài Loan nhé. Vì hai bên nó khá giống nhau. Đấy thì nó sẽ có những cái bản dịch của các võ sĩ. Thực ra bên này nó là phân loại theo tư chất Báo có tư chất 14 luôn. Công chơi vãi. Chỉ có tư chất 15 thôi các bạn ạ. Vì thật ra là sau này đánh nhau chất 15. Còn các bạn muốn kiếm tư chất 14 thì vào kf98usa.com nhé. Đấy thì sẽ có cả những cái võ sĩ tư chất thấp hơn. Đấy, cả tư chất 13 luôn này. Tư chất 12 các ông không làm có luôn mấy các bạn này. Athena cùi bắp nhất này. Wow, boss skin kỹ năng ngày xưa mình nhớ là có mà nhỉ. Sao giờ lại hết rồi? Ở đây hội tư chất 14 thì vẫn còn này. Còn tư chất 12, 13 ngày xưa là có nhưng giờ bỏ hết rồi. Bởi vì nói thật với các bạn, hội tư chất 12, 13 ai còn xài nữa đúng không? Công ghi vào cho nó đủ số thôi. Đúng không? Vì thật ra nó cũng không có cái gì gọi là ghê gớm lắm. Còn các bạn đọc chi tiết nữa các bạn vào kfgv.com nhé. Nhưng mà cái trang này là các bạn chỉ áp dụng cho mình các võ sĩ tư chất rất là thấp thôi. Đây này, tư chất thấp này thôi thì có thì giống nhau này, thì công nhận là giống nhau. Còn tư chất cao lên từ 15 là thôi nó sẽ khác nhau nhé. Ví dụ thằng Benny Maru này thì vẫn giống này.
Nhưng thằng Diamond này bên kia chưa ra, mà có ra rồi thì nó cũng sẽ khác nhau, không dùng đâu nhá. Đấy, hơi ngoằn ngoèo một tí đúng không? Còn các bạn nào mà thành thục tiếng Anh, mà thành thạo tiếng Anh thì mình khuyên các bạn là đọc luôn bản text trong game cũng được. Đấy, hội võ sĩ mới này thì nó cũng hội võ sĩ tư chất thấp ấy, thì nó kỹ năng của nó cũng đơn giản lắm, nó không dài đâu. Đấy, ok. Nạp VIP thì công cứ có bao nhiêu nạp bấy nhiêu nhá. Thời điểm này là thời điểm đầu tháng, các bạn hoàn toàn có thể hướng tới cho mình cái nạp, đó là nạp kim cương. Các bạn có thể nạp cho mình ngay lập tức kim cương từ thời điểm ban đầu, có nhiều làm nhiều, ít làm ít. Đấy, theo mình là tốt nhất. Quên, đang bảo thời điểm đầu tháng là có Battle Pass thì các bạn có thể nạp cho mình Battle Pass. Theo mình thì đấy là cái gói nạp lợi thế nhất. Đấy, kích hoạt siêu lợi tức của Battle Pass là vừa đủ VIP 5. Đấy, thì theo mình sẽ là cái khá là đơn giản này và dễ nhất. Nó đâu chả có cách nào thông minh hơn. Go cái gì này đấy. Đấy, thì còn như nào? Khi ở level 25 thì cho chắc. Còn kinh nghiệm mà gọi là để cho nạp tốt hơn nữa thì thật ra là dành cho các bác mà có tiềm tài chính. Theo mình đánh giá VIP 13 thì bắt đầu mới tích nghĩ xem là nạp nào tốt nhất. Thì theo mình thấy các bạn nào mới xác định nhà nạp bên VIP 13 ấy, thì các bạn có thể theo một cái hướng như sau nhé. Đó là các bạn đầu tiên thì vẫn phải nạp VIP 5 để quay mèo full mốc đã. Sau đó thì chờ cái thời điểm nó ra mèo ấy. Đấy, các bạn xem mày chờ thời điểm nó ra mèo hay thời điểm nào, các bạn căn ke các gói nạp ở thời điểm đấy, cái ngày hôm đấy. Đấy, và cố gắng là quay được bốc mèo cao nhất. Thế theo mình đánh giá là tốt nhất. Chứ còn đâu nói thật là cái quà nạp hiện tại ấy, nó có cho các võ sĩ khá là ngon, tư chất 15 luôn, nhưng là các loại võ sĩ tư chất 15 hệ cũ. Các bạn mang vào oánh sẽ thắng được những người chơi chưa có các tư chất 15 loại đấy, nhưng người ta chỉ cần khoảng 2 đến 3 con tư chất 15 hệ đời mới. Mình lấy ví dụ tấn công là Angel, còn phòng thủ là Ellie hiện nay ở server 99 ấy. Đấy, thì mình đảm bảo các bạn hội võ sĩ cũ như Omega Rugal hay là Saiki, Trương S-Max hay là bất kỳ một cái con võ sĩ nào thì mình tin là cũng không phải đối thủ của bộ đôi Angel và Ellie đâu. Đấy, hai con đấy họ không cần thất tỉnh vũ khí luôn, các bạn không đấm được đâu. Nên là cái dòng tư chất 15 nó mới là cái dòng võ sĩ mà các bạn sẽ phải hướng tới sau này. Một số bạn sẽ bảo thế thì game mất cân bằng. Đấy, thì thật ra là game nó cũng như người, nó cũng như các đội bóng ấy. Nó sẽ phải có đội mạnh, đội yếu. Đấy, tuy nhiên là nó sẽ có nhiều đội mạnh khác nhau chứ không phải, và nhiều đội yếu khác nhau chứ không phải là chỉ có 1-2 đội mạnh nhé. Đấy, ví dụ như ngay cả Tây Ban Nha thì còn có 2 đội đúng không? Barca và Real song mã với nhau. Còn Anh thì phải đến 7-8 đội mạnh đánh với nhau Còn KOF này thật các võ sĩ cân bằng với nhau nó phải có mười mấy võ sĩ, thì các bạn tùy tổ hợp 6 võ sĩ trong số đấy. Thực ra chả đến 6 đâu, server mới chỉ 2 đến 3 võ sĩ trong đấy thôi. Có ông nào mà lấy cả 6 con thì mình nói thật với các bạn nào cấp VIP họ phải rất là cao, hoặc cấp VIP họ phải rất là cao nhá, hoặc là như nào nhỉ, hoặc là họ chơi đần thật. Đấy, một là cấp VIP cao thì nói thật với các bạn là họ chơi nào không thể nói là đần được, vì họ có thua đâu đúng không, chơi nào họ vẫn thắng, không đần được. Đấy, còn đâu nếu như mà các bạn cấp VIP ngang nhé, tầm VIP 5, VIP 9 chẳng hạn, đấy mà các bạn lại tham nhiều võ sĩ thì cái chắc chắn xảy ra là các cả của bạn sẽ khó có sự tập trung để nâng cấp cho lên đến tầm cao nhất. Khi đấy thì các bạn sẽ thua đông mà lại thua yếu. Hay người ta trong binh pháp hay có câu đó là quân mạnh là do cái tính chất tinh nhuệ của nó là chính, chứ không phải dựa vào số lượng có đông đến bao nhiêu chăng nữa mà chất lượng đội quân nó kém thì cũng vẫn thua thôi. Đấy, ok. Công nhận trong các gói nạp thì theo mình thấy các gói nạp hiệu quả nhất ấy, hiệu quả hơn cả Battle Pass và siêu lợi tức ấy. Không, chưa chắc là hiệu quả hơn được Battle Pass nhỉ, nhưng hiệu quả hơn siêu lợi tức. Đó là các gói nạp KOF Journey, gói nạp một lần. Thật ra các gói nạp một lần KOF Journey gói nạp một lần cực kỳ hiệu quả. Gói nạp theo level có mấy cái viên run nhá, các bạn chỉ cần có tốn 10 mấy đô hoặc là 30 đô là có thể một viên run. Đấy, các gói nạp rất là ngon. Hoặc là các gói nạp 45 đô. Đấy, đời tuổi nhà ai một hồn vũ khí của tư chất 15 chỉ có giá là 45 đô nhân 2 là 90 đô. Đấy, nó rẻ hơn rất là nhiều so với việc các bạn dùng kim cương để các bạn lấy. Thì đấy là cái cách sử dụng. Theo mình cách sử dụng gọi là
nạp tốt, nó không có kim cương, vẫn tăng VIP, nhưng mà nó đảm bảo cho các bạn một cái là tiết kiệm được nguồn tài nguyên. Nhưng mà phong cách đấy tất nhiên là không phải ai cũng chơi được, đúng không? Khó chơi không dễ đâu. Chưa biết các bạn nhé, tầm này thì thật ra là các bạn để ý cũng như hạc mình ấy, mọi người bắt đầu vào lập ạc và cũng chưa mở hết các tính năng, thậm chí mình còn chưa soi được, đúng không? Với level 13, nhất level 15 mình bắt đầu mình mới soi được các thứ. Thì thôi không có cách nào khác, chúng ta cùng gọi là cùng cày thôi nhá. Đấy, các bạn nào mà chưa có ạc thì có thể tham gia nhá. Đấy, chơi vui thôi, đừng có nạp nhiều quá. Thật các bạn mà tốn tiền nạp thì mình vẫn khuyên các bạn là qua kênh của mình mà mua mấy cái ạc rẻ tiền hơn, đỡ tốn tiền hơn, thật luôn, để mà đỡ phải cày. Có điều thì mỗi một server nó sẽ tạo ra những cái cảm xúc khác nhau. Thôi tùy nhá. Mau chết luôn à? May không chết. Cứ làm nhiệm vụ cho anh thôi. Thôi nhá, mình qua ạc chính mình nhánh PK nhá. Nữa là đêm hoặc là rảnh mình bảo cô em mình vào nó cày cho nhanh nhá. Đấy, là cày giúp mình nhá. Đấy, chứ đâu mấy cái này đơn giản, đúng không? Đấy, nó cũng chưa có cái gì gọi là mới mẻ. Đấy, nhiệm vụ nó thế thôi, ngày đầu nó chỉ có thế thôi. Những cái gì mình khuyên các bạn chơi cũng khuyên rồi. Quay hơi đen, không ra còn từ chất 15 nào. Câu mình quay hên lắm các bạn ạ. Câu quay ra từ chất 15 tầm ầm đây, 10 vé, quay lên phát nữa nhá. Đấy, hy vọng ra còn từ chất 15 nữa. Khi mà quay ra từ chất 15 thì hiển nhiên là sẽ có lợi thế hơn rồi. Thì các bạn chơi thì các bạn sẽ đỡ vất vả hơn. Đây là vẫn chưa cho shop trắng tinh đây. Nhưng mà đừng mua cái gì ở các bạn ạ. Tốn tiền này không được ích lợi đâu. 10 cái vé đi. Quay đi chứ để làm cái gì. Rồi, được còn Athena, Leola, tưởng Leola chiến binh. Ghi từ chất 14 các bạn ạ. Thậm chí có thể ra từ chất 15 luôn nhá. Nhưng tất nhiên là mình phải hên, thì đây là mình vẫn đen lắm. Nó sẽ có nhiệm vụ share như là mấy chục lần ấy. Nên là cứ rảnh mình share. Các bạn thấy bây giờ quay cảm giác dễ, đúng không? Ngày xưa quay siêu khó luôn các bạn ạ. Quay khổ cực luôn. Đó, quay 10 lần nữa cái này. Hy vọng hên một chút nhá. Có từ chất 15 đấy. Rồi. Tệ. Không còn từ chất 15 nào quay đen ấy. Thật ra mấy ngày đầu tiên thôi. Mỗi ngày người ta sẽ cho các bạn một cái số lượng mảnh kiểu như thế. Đây bộ 3 này các bạn này. Đấy, từ chất 15 mình nhận được. Ngon đúng không? Ngon đấy. Nhìn chung là khá là thú vị đấy. Quét tí cho đỡ thọt thể lực ok, nhất trí nhá. Đúng rồi. Nếu như lười thì các bạn có thể ấn nút rate này. Hoặc VIP 4 nó mới cho rate 10. VIP 1 nó cho rate 1. Khổ vãi. Đang chơi VIP cao khổ ấy. Thế nên là các bạn để ý rằng mình bảo đây đoạn đầu các bạn cứ làm VIP 5 mà này. Nó không giới hạn các bạn các tính năng. Chơi đỡ phải ngồi gọi là nhẫn nhịn bao người chơi còn bắt ngồi chờ, đúng không? Không có điều kiện đã đành VIP 4, VIP 5 hết bao nhiêu rồi. Bắt ngồi chờ, ngồi đợi. Đấy, còn đâu các bạn nào mà hay thói quen chơi miễn phí, chầy cối được với nhà phát hành thì vẫn thoải mái, không sao cả. Mình cũng không có ý là chê bai cả, mỗi người một phong cách chơi, mình sở thích hay, đúng không? Còn mình thì mình vẫn ủng hộ quan điểm là chơi game thì nên có nạp. Công cứ đòi ăn miễn phí không hiểu. Đây mở được nhiệm vụ ngày. Ăn miễn phí thì sung sướng cái gì mà công cứ ăn. Thề với các bạn, đi ăn miễn phí mình cảm thấy rất là khó chịu. Thật luôn. Khi mà các bạn gọi là không phải trở thành tránh mình ăn mà miếng ăn là miếng nhục Đấy, không nên dùng cái đồ gì miễn phí, dùng ít giới hạn thôi. Đấy, nhưng ăn miễn phí của người ta liên tục thì theo mình thấy là nó sẽ không được bền. Đây mình không có ý nói ai nhá. Đấy, chơi game cũng thế thôi. Kìa, ấn lại rồi. Nên là có một chút nạp để cho nhà phát hành, vì mình nói thật với các bạn, chẳng ai ăn không của ai là cái gì đâu, thật luôn. Công cứ đòi ăn không, vừa lấy có ông ấy bảo gì? Nick của mình 1,6 triệu hay 1,5 triệu. Ông bảo giờ em còn 1 triệu, anh thôi số tiền còn lại anh cho em nhé. Tôi lấy tiền ở đâu ra mà tôi cho các ông? Mà mình có phải là có một nick đâu, mình có hàng bao nhiêu nick như thế, cho hết ông này cho ông kia cho làm sao được, đúng không? Bảo bớt 50, 100 gì đấy mình giảm đi một tí, đúng không? Em sinh viên hết tiền rồi, mỗi cái này thôi. Sâu tài khoản đã từ ra thật thà ra, đúng không? Thì còn chấp nhận được.
Này, ông cứ hy vọng mà ông gọi là ăn không của người ta, hy vọng là một cái gì khốn khổ. Rồi 3 con cái lam lục hay lam gì đấy thì mình lên được. Đấy, các bạn hoàn thành đủ các nhiệm vụ sẽ nhận được nhiều kim cương. Đây các bạn này. Đấy, Omega Dougal lên 4 sao. Đây đủ 4 sao luôn rồi này. Đấy, nó cấp cho đồ đủ mà, miễn phí các bạn ạ, nhưng không có tốn cái gì mấy đâu. Đấy. 3 võ sĩ đạt level 10 à? Đấy, con này phải level 6. Level 10 ở chỗ này. Level 10 bấm một tí là lên đi mà. Sau này level 100. Đấy, thì các bạn mới thấy là cái đá này nó mới là thiếu nhiều. Level 10 thì cũng đơn giản. Ui rồi hơi quá đấy. Đấy thì cứ làm các nhiệm vụ thì sẽ lên dần, gọi là sẽ ấy, nó lại thưởng tiếp cho gọi này. Đây đá gì đấy không biết này. Level potion này. Mỗi cái này là tăng cấp là một level. Cái này các bạn hãy để sau nhé. Cấp cao mà hãy dùng nhá. Cấp dưới 100 được dùng nhá. Cấp càng cao thì các bạn thì tiết kiệm được càng nhiều nguyên liệu nhé. Ông nào đừng mà tọc bạch và dùng trước mà phí nhá. Quick up rồi mới một level thôi. Đúng rồi, ăn nó khuyến mãi thì nó lại khác. Chính xác. Thành ra là mình hay có một số cái đợt giảm giá đấy thì các bạn check sẽ có nhé. Nhưng hiện nay hình như hết rồi đấy. Không còn những đợt giảm giá nào đâu. Game thực ra đang hay mà các bạn. Kể cả những người chơi server cũ, server mới hay. Đợt này mèo ra mình nhớ hình như chỉ khoảng 3 tuần. 3 tuần là một vòng mèo mới, võ sĩ mới. Mà các bạn đều biết là mỗi lần võ sĩ mới háo hức đúng không? Thì, dù chúng ta đã có những phiên bản trải nghiệm trước đó ở server đài, server QQ, nhưng mình chắc chắn một điều rằng các bạn là sự trải nghiệm ở bên cái server đấy nó không thể nào mà sâu sắc bằng server quốc tế được. Đấy, bên này thì thứ nhất là bộ kỹ năng của nó cũng có một chút thay đổi, phối đồ phối chất kết hợp có thay đổi, meta nó cũng thay đổi, tức cái vị trí đặt nó thay đổi đi. Và hơn nữa bên này quan trọng là các bạn được cầm nắm, được sờ, được dùng. Còn cái kia thì các bạn chỉ được nghe. Cái việc mà các bạn được trải nghiệm tay sờ nào đấy, đúng không? Bóp tròn méo nào ấy, nó thú vị hơn rất là nhiều so với việc các bạn chỉ là xem. Mình khẳng định với các bạn 100% như thế luôn. Nó thú vị hơn rất nhiều lần. Đấy, nên là cái việc xem ấy chẳng qua là cái mà các bạn không có để mà xài được thì thôi đành phải xem thôi. Đúng không? Ok. Đánh lên hạng 1000 được 30 vé mai là mất. Ok, trước 4 giờ đúng không? Hạng 1000 thì mình thấy khá là đơn giản. Được rồi, tôi đánh nốt 2 map này xong rồi quay ra đánh hạng 1000 nhá. Level 15 hình như là mở đấu trường. Đánh lên hạng 1000 thì cũng khá dễ. Theo mình biết thì để lên hạng 1000 thì các bạn cần phải vượt qua một số lượng người chơi mấy lần đấy, đánh thắng người chơi. Thì cái đoạn đầu này nó dễ. Nhìn chung thì đoạn đầu này là ngày xưa ấy, khi mà nó chưa cho các vị trí tư chất 14, 15 miễn phí nhiều như thế này thì các bạn công nhận vượt map là khó. Các bạn là vĩ một được cho con Mai cùi phát cả lúa luôn thật. Con Mai này, Mai tư chất 13 cùi bắp. Có ông Mai 8 sao mình vẫn nhớ, ông ấy chầy cối, ông ấy nâng con Mai lên thật là khỏe đấy, để nó cân hết. Đợt ý kể ông làm đến VIP 10 nó vẫn chỉ cho con Mai. VIP 13 hay sao ấy mới có con Iori. Thế nên con Mai ngày xưa hồi quý lắm. Ông Mai 8 sao ông nâng nó lên 7 sao, phun đồ phun nước các thứ thật là trâu vào, mình nó quạt chết hết bọn clone. Với mấy tay cấp thấp mấy cái yếu hơn. Thế nổi tiếng ấy, dấu ấn ấy. Cái đấy nó không có chơi ngày xưa, nhưng mà đâu các bạn biết bây giờ Mai tư chất 15 mà chả ai thèm dùng. Nhưng mà con Athena tư chất 15 này thì khác các bạn ạ, hơi bị ngon luôn rồi. Đấy, kim cương véo ấy lên được 1.200 nhanh lắm. Nói chung là đoạn đầu server mới lên nhanh lắm. Đâu rồi? Đấu trường ấy hạng 1000 là được 30 vé không biết đấy. Đây mình đánh một phát lên hạng này ngay. Vì đây nó toàn là NPC mà các bạn. Phu Long là NPC. Đây là máy ấy, bóc ấy. One Punch Man không có mèo không? Phung bình. Tôi tưởng cũng phải có mèo ấy. Mèo là một trong những cái cực kỳ hay ho của cái tựa game KF98 này đấy các bạn ạ. Đấy. Nó giúp cho người chơi cảm giác được cái phần thưởng miễn phí. Các bạn để ý rằng là bất kể cái gì miễn phí, mình ở nước nào biết thì Việt Nam mình thấy, mà bản thân mình thế cực kỳ là yêu thích luôn. Cứ có miễn phí là cảm thấy rất là khoái.
Mèo là một cái trạng thái, một cái cách cho kim cương miễn phí, không hẳn miễn phí 100%, người ta vẫn yêu cầu các bạn làm hoàn thành cái nhiệm vụ nào đó rồi người ta mới cho các bạn phần thưởng. Nhưng cái nhiệm vụ đấy nó khá là dễ dàng thực hiện được và có khả năng làm được trong tầm tay của nhiều người. VIP 5 thôi mà. Phần thưởng của nó thì lại rất là lớn, rất là háo hức kèm theo những cái khác. Rồi, đây là 7 ngày đăng nhập thì sẽ được hồn vũ khí của An Heo Kill Flame ngon phết đấy. Ngày 1 cái này mình nhận rồi đây là phải vượt màn 5.10 các bạn ạ thì nhận được thêm 30 vé này nhá, quay tẹt. Đấy, đánh map thường này thôi. Rất đơn giản đúng không các bạn? Đây mình đang vượt đến bàn 4 5.10 mình 3 mấy Đấy, khá đơn giản. Thôi nhá, mình trải qua server kia mình đánh PK này. Chơi server này tạm thì thôi, lướt qua một tí thôi. Của mình xác định là chơi là mình không bán, cho nên là mình chơi 2 hạc chung một server, đăng nhập qua lại nó cũng không rắc rối. Các bạn nào mà xác định chơi sau này có khả năng bán nhé, mà mình nói thật đa phần là sẽ như thế đấy. Các bạn đừng có nói là bây giờ các bạn không ý định bán, trong tương lai là sẽ thành có ý định bán đấy. Bán ví dụ các bạn nạp 10 triệu cũng có thể bán được 500.000 1 triệu đúng không? Nghe nó như kiểu ngu đúng không? Nhưng mà thật là như thế đấy các bạn ạ. Thế thì các bạn cũng không nên bỏ phí, thì nó cũng chỉ rơi khoảng 5-10% so với số tiền bạn đã bỏ ra thôi. Nhưng mà có còn hơn không. Cái cách thực hiện làm sao để các bạn tách riêng tài khoản ra sau này không bị bán lung tung ấy. Đấy, thì mình đã hướng dẫn chia sẻ với các bạn trong cái clip ở trên kênh YouTube rồi. Thì các bạn vào các bạn tìm lại cho mình nhé, 3 bước ấy. Thì các bạn làm theo nhé. Trong đó cơ bản là các bạn phải dùng máy Android hoặc là máy Android hoặc là giả lập nhé, giả lập của Android đấy. Ok. Rồi, các bạn để ý rằng chơi server mới, chơi server cũ cảm giác nhàn vãi nhỉ. Bấm có mấy cú click là xong. Các tính năng thì mở full, trải dài luôn. Vào chi về quẩy bấm đánh tách vài cái là xong, chả việc gì phải làm gì mấy. Kia các bạn tưởng tượng sau này nếu như không có các cấp VIP tốt, nó không mở full tính năng, các bạn này bảo các cái này bấm tay thì nói thật với các bạn, một người chơi cũ mà bấm mà hơi mệt luôn đấy. Mình phải thuê thằng đệ mình không biết bao tiền một ngày nữa. Hình như là một tháng mình hứa là cho 300k hay sao ấy, 300 hay 400k ấy. Đấy, một tháng làm nhiệm vụ cho mình cái thứ đấy. Ok lão Sơn nhá, Sơn đi xuống. Công nhận ngày xưa ngày 1 tháng 4 công nhận trùng thật. Ngày xưa ngày 1 tháng 4 là ngày xưa ngày 1 tháng 4 ấy. Ngày xưa ngày 1 tháng 4 ấy là cái ngày mà Garena nó thông báo Quỷ Vương 98 sập đấy các bạn ạ. Đó chắc chắn là một ký ức cực kỳ buồn trong những người chơi yêu mến tựa game KX98 đời đầu. Đấy, giống như mình. Thật ra mình hình như gọi là đời đầu cũng được đúng không? Dù nó không phải là đầu nhất đâu. Đấy, mình ở giữa khoảng 1,5 thôi. Đấy. Mình không thuê bạn nào nhé, mình thuê mình sẽ chủ động mình liên hệ với các bạn đấy nhá. Chứ nói thật với các bạn, như ông Nguyễn Nắc này, tôi biết ông mặt mũi tròn méo nào, ngay cả cái hình nền YouTube ông còn để trắng này. Nói thật với các bạn, con người mà không uy tín, không dám lộ mặt chứng tỏ là không uy tín. Thì nói thật với các bạn luôn, ẩn danh mà đúng không? Vì sao phải ẩn danh? Không muốn rắc rối. Vì sao không muốn rắc rối? Vì những người đấy dễ gây nên rắc rối và họ sẵn sàng gây ra rắc rối nên họ mới phải ẩn danh. Thì đấy là một vài cái suy luận, nó không đúng lắm 100% đâu, nhưng mà nó đúng đắn trên 50%. Với cái góc nhìn quan điểm của mình là như thế. Nên là thôi nhá, cảm ơn lòng tốt của ông Nguyễn Nắc nhá. Tôi cũng lịch sự gọi là lời nói chẳng mất tiền mua. Chứ tôi là tôi không tin ở ông đâu nha.
Nick mình có bằng không? Nick mình vẫn đang bán là 99 triệu à? Đấy, bạn nào mua thì inbox nhá, chứ còn đâu ông mà bảo 3 củ 8 thì bán là fake nhá. Ông mua về hàng lởm, đừng ở chơi trách. Giờ có lên nạp gói Peto Pass vào server cũ hay nạp server mới? Thì tùy ông thích chơi server nào thì ông nạp server đấy chứ. Ông hỏi thế tôi biết đường nào mà trả lời. Ông thích, ông tâm huyết với server nào hơn, ông cảm thấy hứng thú với server nào hơn thì ông chơi server đấy. Có thế thôi. Chứ đâu đúng không? Tiền của các bạn này hỏi người khác. Đấy. Xong rồi bây giờ người ta xui. Đấy. Có thể là bây giờ đúng ý bạn thì bạn gật gù, hai ông mày tư vấn chuẩn đã ra trưởng. Đấy, nhưng sau này nó lại không phù hợp, công lại đổ tại đúng không? Cái trò đổ tại tôi đi guốc ngủ công. Đấy, công đổ tại thằng Tờ Đu nó tư vấn. Đấy. Rõ ràng mình còn tâm huyết với server cũ mà hắn ấy bảo mình làm server mới, chơi mấy ngày chán phèo. Như thế là không tốt nha bạn. Gì nha bạn gì Hiếu Minh nha. Ok, ở bên này lắm even. Thôi chúng ta vào đánh PK này. PK của tháng mới mình bị reset về rank Platinum 1, Bạch Kim 1. Không vấn đề. Phải vẫn chế độ Pampic, chế độ này đánh nhanh nha. Ngày xưa thời gà rán ai cũng nghĩ rằng đó là trò đùa thật mà. Mà nó trùng vào ngúng ngày cả tháng 4. Lý do dead game là thiếu đội ngũ quản lý, chính xác là như vậy. Rồi có Eli các bạn này. Lý do thiếu đội ngũ quản lý đó là một lý do mình nghĩ rằng chuẩn xác, nhưng mà nói thật nó thể hiện sự rất là tệ của nhà phát hành. Nhà phát hành không đủ người làm việc thì có thể tuyển người, thiếu gì đâu. Đấy, nhưng mà cái thằng ở trên lại không tuyển được người. Nói thật với các bạn, thiếu gì người trong cộng đồng có thể tham gia. Rồi họ ban rất là hay, mình cực kỳ là vinh danh bạn Braddock nhá. Braddock à, chó gì đây không hiểu ạ. Đấy, bạn ấy cho cả hai phe lựa chọn các võ sĩ tư chất 15, phải nói rằng hết sức thoải mái. Có một con tư chất 15 là Metenkun. Trận đấu chắc chắn sẽ diễn ra rất là hay. Đôi bạn có Hotaru và có Billy là những vị trí siêu cứng. Đấy. Và một con nữa, bạn cuối cùng là con Metenkun, hỗ trợ cũng không hề yếu đâu. Bộ ba của mình thì cũng khá là cân rồi đúng không? Rồi có Long Hổ à? Ngày xưa đợt gai sập cay nhất là lão Bushin. Lão ấy phải nói rằng một người chơi cực kỳ tâm huyết cực luôn các bạn ạ. Không tiếc thời gian, công sức mà thậm chí là tiền bạc nữa. Đấy, cũng live stream đóng góp cho cộng đồng hơi bị ghê luôn. Đấy, không màng về tiền bạc đâu các bạn nhé, màng một chút danh thôi. Nhưng mà danh đấy thì ai mà chả gọi là cần đúng không? Ngay cả các bạn cũng thế. Chơi thì cũng muốn khoe với mọi người là mình chơi hay, chơi tốt thế này đúng không? Mình sưu tập được những bộ sưu tập nhảy hay là show được cái sở thích của mình ra. Đấy, thì mình cứ gọi là có cái danh đi. Đấy. Thì ai mà chẳng có cái đấy. Con này giảm công được các bạn nhé. Ngon đấy. Đấy, thế cuối cùng nhà nó sập trả thông báo ấy. Đấy. Và mình nói thật với các bạn, dù nhiều người không công khai lên là buồn, là thất vọng. Đấy. Mà đều cố tình tỏ vẻ một cái trạng thái rừng rưng ấy. Nhưng mà chắc chắn một điều rằng nó không dễ chịu chút nào đâu các bạn. Rồi, Elizabeth có khiên. Độ dày tạm thời của khiên khi chưa có nhị môn thì mình thấy rằng hình như còn thua cả Elizabeth phiên bản tư chất 15 cũ. Đây gọi là phiên Elizabeth thật nhất các bạn. Còn kia là Elizabeth thường. Rồi, mình đoán là sẽ hồi lại được khiên. Đoán thôi, không chắc chắn. Rồi, các bạn thấy lượng sát thương là đáng kể đúng không? Và toàn sân các bạn để ý xuất hiện một cái vầng hào quang. Rồi,
Và Elizabeth đã hồi lại một lượng khiên rất lớn luôn. Điều này thì không có ở phiên bản Elizabeth tư chất 15. Với cái kiểu hồi khiên lại như thế này thì các bạn thấy rằng đối phương rất là khó chịu. Khiên này không giống như kiểu khiên ở Billy. Bạn nhìn thấy Billy chết nhanh thế nhỉ? Cũng không hiểu vì sao lại chết nhanh thế. Cú báo với thần rớt thì thật ra chẳng cay gì mấy. Những người chơi đấy thì trước khi Gaiana sập thì họ đã nghỉ game rồi. Họ đã không còn nhiều cái hứng thú nữa rồi. Đợt đi về YouTube chỉ có mình là một, hai là Bushin. Bushin thì cũng mới làm. Mình là một, là Bushin là hai. Mình không nhớ nhiều lắm. Một vài kênh nữa, 3-4 ông nữa. Đấy là khá là tâm huyết. Rồi ok, rồi bạn cảm thấy không có phương án nào hợp lý rồi, rank bạn thì kém hơn mình nhiều quá, thì tâm huyết thì cảm thấy rất là khó chịu, tiếc nuối. Đầu đến mình còn đăng bài trên Gaiana ác luôn, ủng hộ nhiệt tình luôn, hướng dẫn người chơi các kiểu, đóng góp cộng đồng từ sôi động mà. Sau này game sập rồi nhá, cộng đồng vẫn đăng bài vẫn khác, một cái này sập bao nhiêu lâu rồi, bây giờ đây còn tự lập web, tự tìm ra cộng đồng chơi server mới và vẫn tồn tại, thậm chí không muốn nói là phát triển luôn. Đấy. Thì đây là một cái mà theo mình đánh giá là Gaiana đã nhận định sai khi cho rằng cộng đồng người chơi KF98 là không còn nhiều giá trị khai thác nữa. Rồi còn con Meten Kun 2 này, Sion, Major rồi, khá là cân nhau. Họ cho rằng là cộng đồng không còn người khai thác nữa, không còn là đội doanh thu nữa. Họ chuyển qua một cái gọi là mảng, tập trung vào một mảng khác để phát triển hơn. Đấy. Thì mình cho rằng như thế là hơi phí, vì rõ ràng có thể khai thác được. Họ có thể tuyển nhân viên mới cơ mà. Có thể kết hợp một bên thứ ba cơ mà. Đúng không? Vẫn mang danh nghĩa Gaiana, cùng nhau gọi là gì nhỉ? Chia sẻ doanh thu, đúng không? Đấy. Còn người chơi người ta nạp ác, bên Việt Nam ra Gaiana làm game vẫn còn nạp vẫn còn kém. Mình lấy ví dụ Vinagame chẳng hạn, người ta đầu làm even nạp với kinh, lãi đầy luôn, do lỗi về ban quản lý thôi. Đấy, ở về nhìn chung là đợt ý Gaiana tệ quá thôi. Về bên server quốc tế thì mình thấy tạm thời là bên Finger Fun này nó là một cái công ty rất là lớn hơn nhiều so với Gaiana. Xem nào, hình như là không bằng đâu, nhưng mà so với Gaiana Việt Nam nhé là chắc chắn nó lớn hơn rồi. Chứ còn Gaiana Việt Nam thì thực ra cũng chưa chắc nhỉ. Gaiana Việt Nam mình thì nó lại tập trung hơi nhiều vào các mảng game khác, mảng cao ép nó không đề cập tới. Còn thằng Finger Fun lại không làm nhiều mảng game khác, nó chỉ làm mỗi mảng cao ép thôi. Còn thằng Gaiana lại làm nhiều mảng quá, thành ra những cái nhỏ như là cao ép này nó lại bỏ qua mất. Thế so sánh với khập khiễng nhỉ, nó không giống nhau. Có những điểm giống nhau nhưng nhiều điểm không giống nhau thôi. Cái gì khập khiễng quá thôi chúng ta bỏ qua. Đúng rồi, cả lão Mina nữa, đúng rồi. Lạp lậu cái khóa thì bên này cũng thế, công lạp lậu khóa càng loạt thì kêu than đầy trời, gầm đầy trời chứ. Lạp lậu khóa là chuẩn thì còn gì nữa. Có điều ở bên Việt Nam thì nó lạp lậu là khóa hơi chậm, do cái cơ chế nào ấy các bạn, mình không biết chi tiết lắm. Nhưng ở bên này các bạn nạp lậu ở thời gian ngắn này, 1-2 ngày, nhanh ngày, chậm chắc tuần đến 2 tuần là kịch, nó khóa ngay. Còn bên Việt Nam ông mình chơi phải đến nửa năm mới phát hiện ra, lúc ý thì nó ảnh hưởng bao nhiêu người khác trong server rồi. Đúng rồi, trời đấy còn cảm giác Slaking nữa. Đúng rồi, đợt đi bằng cái nào hiểu. Đợt đi nó đầu tư nhiều các loại game mà, nên thành ra nó không đủ sức quản lý. Cái thằng quản lý nó đần lắm các bạn ạ, không quản lý được nhá. Theo mình biết các công ty lớn nhá, người ta không bao giờ có chuyện là một ông quản lý hết đâu, chả bao giờ là ai làm cái trò đấy, vì chả có ông nào đủ sức một mình mà quản lý hết được, thề luôn. Mình có ma nào một mình có sức quản lý hết. Thì nó sẽ phân cấp theo đúng cái kiểu gọi là mô hình theo mạng ấy, hay còn gọi là đa cấp ấy các bạn ạ. Đấy, nó sẽ phân cấp theo quản lý đấy. Ông đầu tiên sẽ quản lý 3-4 ông. Ông thứ hai lại quản lý 3-4 ông khác, hoặc là 5 nhé. Đấy. Rồi 5 ông ấy lại quản lý 5-6 ông khác, hoặc là 50 ông khác.
vân vân. Đấy, nó thành từng một cái hệ thống mạng lưới như thế, chứ không thể một ông bây giờ ông đứng đầu nhất làm việc với 50 ông làm sao mà làm được, ông làm một vài ông thôi, kiểu như vậy các bạn ạ. Đúng không? Hay hội đồng quản trị không phải tất cả những ông có cổ phiếu to vào đâu, mấy người thôi, mấy chục người nên kịch. Đấy. Chứ không ai làm việc với một số lượng người quá đông, sao mà làm được. Còn ông nào mà làm cố tình làm mà tham lam như thế thì thường là sẽ không có kết cục tốt, sôi hỏng bỏng không. Hội nó không chịu quét đấy, chứ thật ra nạp lậu nó có cả dịch vụ nạp lậu cơ mà. Thi thoảng trong group của bên mình ấy, bên quyền vương của bên mình ấy, vẫn có quảng cáo nạp lậu mà. Nhưng lão hổ lão ấy diệt ngay, ông nhìn thấy phát ông diệt ngay. Lậu thì nói thật là nó sẽ ảnh hưởng đến tất cả các phía, ảnh hưởng xấu chứ không phải ảnh hưởng tốt các bạn nhé, ảnh hưởng xấu đến tất cả các phía. Đấy, chắc chắn. Và nó là một thứ không phải là vô tình nữa, mà nó là cái thứ gọi là chủ động giết chết tất cả các con game. Đấy, nạp lậu tức là các bạn như kiểu là các bạn mua hàng các bạn không trả tiền, không khác gì cả đâu. Đấy. Thì cơ chế game nó cũng có một cái trò đó là chấp nhận mua hàng trước trả tiền sau. Đấy, nhiều game. Đấy, trong đó có game này, mua hàng trước trả tiền sau. Nguyên nhân thì theo mình thấy cũng khá là dễ hiểu, vì hàng hóa của nó thì không thể nào mà cái kênh thanh toán của nó ấy, nó qua nhiều khâu trung gian khác nhau. Mình ở Việt Nam mà, bên kia nước ngoài mà. Đấy. Thế mà giết được mình à? Hay có độc chiêu ấy. Thì nó không thể nào mà có được cái gọi là thanh toán, các bạn vừa trao tiền được cái là các bạn vừa nhả kim cương ra, nhà vay vừa nhả kim cương cái là thu được tiền ngay, không có cái đấy. Nó phải có một cái thời gian trễ nhất định. Đấy, thành ra là nhiều người chơi người ta lợi dụng cái thời gian trễ đấy, rồi là tín dụng tín tiếc nữa, đúng không? Ngoài có nhiều kiểu thanh toán, nói chung về mảng tài chính thì nó nhiều người ta biết lợi dụng những cái kẽ hở, những cái lỗ hổng người ta khai thác lắm các bạn ạ. Ngay cả những cái ngân hàng lớn tầm cỡ thế giới luôn, quốc gia luôn, thì còn bị hack thì các bạn bảo cái con game còi này lé làm sao được. Cái chính là phát hiện nó ra được sớm để xử lý thì sẽ dễ dàng khắc phục được, gọi là giảm thiểu được cái thiệt hại, và cái đấy cực kỳ quan trọng đấy các bạn ạ. Đấy, nếu như mà không ngăn chặn là chết đấy. Ở bên group mình thì luôn luôn là hỗ trợ nhà phát hành, vô tình hỗ trợ nhà phát hành bằng cách tuyệt đối không chấp nhận các dịch vụ nạp lậu, là giảm giá. Đấy. Nhà phát hành thì chắc chắn là họ sẽ có những cái event nạp riêng rồi, đúng không? Chứ nó không cần phải đi vòng qua một bên thứ ba như thế. Đấy. Nên là những bên như thế các bạn để ý làm thiệt hại nhà phát hành ghê gớm luôn. Đấy là nguyên nhân làm cho game sập đấy. Ngày xưa Gaia cũng một phần là như thế đấy. Nó sập một phần như thế thật đấy. Ông nào không tin là ông cứ ngồi gọi là đi dò lại mà xem. Hai nguyên nhân này. Trong đó có nguyên nhân đấy đấy. Rồi chúng ta còn thần bài và Kensu. Chắc chắn thần bài sẽ bị chỉ tốt hơn. Ok ông Pensy. Cũng có một đợt mình khá là ham hố cái tựa game Âm Dương Sư, nhưng nói thật nó chơi không phù hợp được. Cấu hình cao thì vẫn có thể chấp nhận được các bạn nhé. Mình lấy ví dụ PUBG, hoặc là bây giờ cũng có một cái game mobile cấu hình rất là cao, hoặc là cái game anime gì ấy. Mình vào mình nhìn thì kiểu các em quét anime mà thấy khó chịu rồi, không nhớ tên là cái gì. Từ một lúc tôi nhớ làng lá gì nhỉ, không phải làng lá, không phải Genshin ở Genshin Impact. Ok ông Luân Nguyễn nhá. Đúng rồi, Genshin Impact. Cái game này nặng nhá, nhiều bạn fan MGA và anime thích chứ. Nhưng mình không phải cái tựa game này, mình không thích nhá. Nhưng nhiều bạn thích chứ. Nặng nhá, vẫn chơi ác mà. Game nặng không phải vấn đề chính. Công nhận là cái độ khó của nó cao quá. Brand sao độ khó nó cao, chơi nó khó. Hardcore nhiều quá, công nhận.
Đấy là một cái rào cản. Việt Nam mình thì thích chơi game dễ đừng có bắt nghĩ nhiều quá, đúng không? Nghĩ nhiều người ta vào người ta chơi cờ cho nhanh. Đừng có bắt nghĩ nhiều quá. Đấy thì đấy các bạn thấy thị trường Việt Nam nó lại có những cái điểm rất là khác so với thị trường quốc tế. Không phải cái gì thành công của quốc tế, thành công của nước ngoài mà ốp ở Việt Nam cũng thành công. Mình cho rằng thật ra đấy cũng là một cái hay. Đấy là một cái bản sắc, không bị pha tạp với ai cả. Thật đấy các bạn ạ. Để có được cái đấy thì không phải là dân tộc nào cũng có đâu. Mà Việt Nam mình nó không chỉ ở mỗi mặt game mà còn nhiều mặt khác. Rồi, Choi đang nhè vào vị trí của đánh thường à. Chán này. Tầm này đánh thường. Rock mình sẽ đấm chết gần hết à. Đấy, thêm bằng Mizuchi nó chắc nhé. Đấy, hy vọng rằng Mizuchi sẽ giết được con Rabbito. Đừng chấm máu, chấm máu. Rồi mày nhé. Nếu không là thằng này nó sẽ đấm vào vị trí thấp bóng nhất đấy các bạn ạ. Háo này, biến hình hết cả đi. Chết luôn. Mình để vị trí Mizuchi hơi nhầm. Mizuchi phải lệch sang bên này mới đúng. Cái gì độn giá skin cái gì? Ai biết skin tôi làm gì? À gà toàn. À gà rán nhiều. Tôi tưởng chỉ tôi. Chả sao à, độn giá skin bán skin láo chả sao à. Không có tiền mua chả có tiền thì thôi, đúng không? Skin nó chỉ là cái làm cho đẹp là chính chứ nó có gia tăng được thêm sát thương bao nhiêu đâu. Công chỉ độc trách vỡ trách vật. Riêng cái vụ skin là mình hoàn toàn không ủng hộ lập luận của các bạn nhé. Theo mình thì skin củng gì đấy thì nó là tùy theo mỗi người. Mình sẽ đâm chết thằng này luôn nhé. Cho biến hình luôn. Đủ số lần đi, phát sau chỉ việc chén này. Giảm công có hiệu quả không? Rồi, có choáng. Thế các bạn giải hiệu ứng đen ấy, bị nhầm lượt. Thật ra bên Gaina mình làm thế liên quân là quá ổn rồi, quá ngon này. Liên minh mình không chơi nên không biết. Công nhận Call of Duty Wild well về Vinagame. Thật ra mình nghĩ tại thằng Vinagame thì sao ấy. Không phải. Hình như tại thằng Vinagame ấy. Thằng Vinagame đó là một cái nhá, là game nào nó cũng cầm nó về phát triển. Thằng ấy rất là tham. Ui đã chết hết rồi. Thật sự thằng Vinagame tham cực luôn. Mình thấy game nào nó cũng nhận. Nhưng mà nó lại bị một cái dở nhá, là nó làm không đến nơi để trốn. Thằng Vinagame các bạn ạ, chuyên môn nó bị gọi là làm được một thời gian là thôi sụt. Đấy, có thể là do thị hiếu của Việt Nam hoặc là do nó không đi được sát sao. Mình lấy ví dụ như cái con game mà mình chơi nhá, là con game Auto Chess Mobile. Cũng là một con game rất là hay luôn. Đấy, thế mà vào tay thằng Vinagame được một thời gian ngắn là nó sụt sập luôn. Mình cũng không biết vì sao cả. Cái cơ bản thì nó không thu doanh thu như nào. Nói chung là các cái game nào ít người chơi nạp quá nó hay cho sập lắm. Việt Nam nó làm nó chỉ nghĩ đến cái doanh thu thôi. Tưởng chỉ nghĩ doanh thu ngay từ lúc ban đầu ấy. Ok ông Lý Mạc Sầu nha. Nó chỉ nghĩ đến doanh thu ban đầu rồi các bạn. Chỉ hơi thấy bắt đầu có dấu hiệu sụt phát là thôi, nó không nghĩ tìm cái khắc phục đâu. Tại vì nó có quá nhiều sự lựa chọn mà. Cái kiểu làm game của Việt Nam đó là thằng nào lãi tao làm, thằng nào không lãi thôi. Chứ nó không thấy là nó không có cái sự tâm huyết, tức là con game này hay quá. Đấy, bây giờ nó đang có chiều hướng từ lãi chuyển thành lỗ. Thì bây giờ ta phải có những phương pháp để khắc phục nó, làm lôi kéo người chơi quay trở lại nhiều hơn, rồi là tăng doanh thu ở game hơn. Nó không nghĩ kiểu đấy. Nó lại nghĩ theo một cái hướng rất là tệ là thấy bỏ con game ấy đi kiếm một con game khác, kiếm tiền thì nó dễ. Cái nào khó quá ta bỏ qua. Cày quá cả hàng luôn các bạn ạ. Thì các bạn thấy các bên các server nước ngoài khác thì nó không thế, đúng không? Mà thật ra mình thấy rằng nó chả thể lỗ được, lỗ thế quá được. Khó để một lỗ được là có, nhưng mà nó khó, cực kỳ khó luôn.
Chủ yếu là do cái thằng nhà phát hành nó làm ăn không ra cái gì thôi. Chủ yếu là nó thích nhảy ra cái game khác dễ kiếm tiền hơn thôi. Các bạn để ý rằng Việt Nam mình nhá, rất là hay dễ có phương án kiếm tiền rất là phổ đại trải nhá. Ngày xưa và bây giờ thì nhá, tức cứ ra mấy con game gần nhất là con game KF All Star hay là One Punch Man là đại loại thì nó ra server gọi là liên si phăng. Nó ra server lên tùng tục, mục đích là để làm gì? Đấy, chẳng gì khác đó là câu người chơi đua top. Đấy, các bạn biết là đua top thì ai cũng thích đúng không? Đấy, nó bán loát là tầm lý đua, ai cũng thích đua top. Thành ra nó cứ ra thật nhiều server mới vào. Đấy, hết server này ra server khác. Muốn đua top thì các bạn phải nạp thôi. Nói là đua top thực ra là đua nạp chứ có đếch gì đâu mà. Nhanh cho nó vuông. Ở server bản quyền Vương 98 này các bạn đua top thời điểm ban đầu cũng là đua nạp với những người biết chơi. Còn những ông nào không biết chơi mà mình lấy ví dụ nạp kim cương ấy đổ hết vào quay cà phê chủ đề chẳng hạn thì thôi ta chấp mày VIP 15 luôn, ta chỉ VIP 5 hoặc đấm mày chết, không nói phét. Các bạn quay cà phê kim cương tốn lắm, quay cà phê chủ đề để ra full từ chất 15 tốn lắm nhưng không phải rẻ giống gì đâu. Đấy thì thường là đấy, còn những cái game khác, bên game khác thì nó sẽ không có cái cơ chế quay mèo. Vòng quay boss của nó thì lại nó thật ra cứ nạp và là nó toàn dụ nạp thôi, không nạp cũng chả làm gì để mày quay được, không tích kim cương không lại. Đấy, mà even nạp của nó ra thì vãi cả trưởng luôn, ngon vãi luôn, khó mà cưỡng lại được. Thôi nhìn chung thì đấy, thành ra nó sẽ hút những người chơi mà tham top. Nhưng mà top được mấy hôm mà các bạn chán bán nhanh lắm, nó ao nhanh lắm. Top đấy chán này, không ai nạp với mình nữa chán, mà nạp thì nạp lại không lại được. Thì biết thừa là ông kia có liều tài chính mạnh hơn mình, bão nạp lại được, không ăn lại tốt thôi nhảy vào server, tìm cái server đấy không có thằng nào nó mạnh, toàn thằng yếu yếu ấy. Đấy, bắt nạt bọn trẻ con này cho dễ, bắt nạt hội này khó quá, hội này toàn hội khủng khó quá. Ta quay ra bắt nạt hội trẻ con dễ hơn, kiểu thế. Rồi, hai con võ sĩ cùng đánh hàng trước. Thôi xong. Mau rồi. Cố đít phế rồi. Hay còn gọi là pay to win 100% đấy. Thành ra là nó nhanh bị nhàm. Số lượng người chơi còn gắn bó ở lại nó không cao. Nên là những cái game đấy mình có tham khảo nhé, có chơi thử nhưng mà nó không được bền. Nói thật với các bạn, giá như mình không biết đến với 1998 này thì có thể mình sẽ chơi những cái game đấy và có thể phát triển kênh tốt hơn đấy. Các bạn ạ, chứ thật ra là cái game này vì nó sập ở Việt Nam rồi, tiếng Anh nó là một cái rào cản với chúng ta, tôi và các bạn thì có thể nó không ảnh hưởng mấy, nhưng với nhiều người nó là một rào cản ngôn ngữ, là rào cản khá lớn đấy các bạn ạ, làm cho chúng ta khó mà tiếp cận, làm nó khó tiếp cận được tới nhiều người. Game thành ra nó cũng không có lượng người chơi tăng đột biến được đấy. Nhưng thôi, chơi với đông quá chơi chắc là vui. Hôm nay mình đi nhậu là đông quá này chưa vui lắm đâu. Thế không phải là mình nói sĩ hay nói gì đâu. Đấy, ở mấy một mức độ vừa phải nhá thì sẽ đông sẽ là vui. Đông vui mà vừa phải nhá. Chứ với một số lượng lớn hơn thì đông nó sẽ không kèm theo vui mà nó thành rất là dễ bát nháo. Đấy. Đó, chỗ mình nó cũng không đến nỗi bát nháo nhưng mà ý là nó cũng không để lại ấn tượng được sâu sắc với nhiều người. Một số người sẽ cảm thấy bị lạc lõng. Đấy. Thường là thế mà, chấp nhận thôi. Mình không biết chơi liên minh, mình phải chơi liên quân hơn, liên quân dễ hơn, nhẹ nhàng hơn. Ngày xưa mình chả chơi liên quân đâu, chả qua có trong nhà mình có 3 anh em, em ruột mình và ông anh họ nữa. Đợt thì chả biết Tết hay gì, chả có gì chơi. Thế là có một trong 4 ông, một bông nữa chứ, 4 ông. Đấy, ông ấy tải liên quân mình chơi, chả hiểu sao ông tải liên quân mình chơi, nhau cũng xuống chơi. Đấy, mấy thằng chơi vừa đánh PlayStation vừa nói chuyện chém gió lung tung.
Ông ấy thì sao nhỉ, chém gió Bryson mau thua rồi. Đấy, đánh Bryson thì đánh thua ra được vào, có hai tay cầm đúng không, hai ông chơi, trong khi đấy bốn thằng, một thằng phải đợi rất là lâu. Đấy thì ông ấy ngồi trong lúc rảnh bỏ Liên Quân ông chơi. Cuối cùng thấy cứ cái kiểu đánh Bryson thì đánh Bryson 3 người là được các bạn ạ. Đánh 4 thằng nó ngồi đợi lâu quá không được, đánh 3 thằng thì ngon lành, đánh 4 thằng này không ổn. Đấy, thành ra là hắn mới không thành ra là thấy hắn chơi đấy thôi, 4 thằng quay lại chơi cho vui, chứ đầu cứ hai thằng ngồi chơi, một thằng hóng, một thằng kia ngồi chơi game khác nó nhạt. Thôi đọc mình quân tử tí nhá. Đấy, thành ra là mới chuyển qua đánh Liên Quân ấy, anh mới thuộc được võ sĩ. Bảo tự tôi ngồi học chơi Liên Quân thì cũng khó ấy. Còn con từ trước 15 nữa con nào ấy nhỉ? Mizuchi rồi. Ồ bóng nhìn được con nào nữa? 1, 2, 3 này. Anh tịch chết tôi rồi. Áo để ý đối phương ban thằng Ken nhỉ. Thằng giấy mày dạng này. Méo này. Hồi thua trận này các bạn nhé. Cay vãi. Nút bách là nó sẽ mất, mình quýt ra đổi bạn nó sẽ được. Phí vãi. Ok, mật oan trận. Đấy, tôi chiếu Hùng Nguyễn này nhá, hy sinh trận này. Nguyễn Thoa Liên Thuyền. Không chơi game nhiều là không tốt đâu các bạn ạ. Theo mình thì mọi thứ lên là có sự cân bằng. Mình nhớ ban 2 hay ban 1? Ban 1 à? Áo ban nào đó? Ban đau đầu lắm. Theo mình thấy thì cả việc học lẫn việc chơi đều phải cân bằng. Chơi nhiều quá mà không học đầu óc mụ mẫm. Mình nói thật, hay không học, người lớn thì không đi làm việc đấy. Đầu óc nó mụ mẫm là cái gì? Thân thể gầy còm ốm yếu. Đầu óc lúc nào cũng bơ. Gặp những cái tình huống mà nó cần cái sự nhanh nhạy về đầu óc ấy, quyết đoán ấy, nó không làm được đâu. Đấy, như là làm cái việc cần sức khỏe không làm được đâu. Tôi nói sinh lý cũng sẽ bị giảm đi luôn đấy, chứ không phải gì luôn. Đấy. Nên là chơi cái gì nó cũng sẽ phải có một cái mức độ các bạn ạ. Ở một mức độ hợp lý sẽ là được. Thật ra hôm nay là tôi livestream hơi muộn ấy, chơi như này là chưa được hợp lý lắm. Đánh nốt trận này đi ngủ nhá. Hôm bạn em rủ chơi Rise of Kingdom nó vậy. Em rủ nó chơi Rise of Kingdom thôi. Cả phòng chơi phải chơi rồi. Rise of Kingdom cũng một game hay đấy. Thật ra có thời gian thì mình phải chơi đấy. Thật các bạn chơi cái game tốn thời gian giờ chịu. Thời gian đâu mà còn làm việc nữa. Bây giờ quỹ thời gian chơi game của mình chỉ từ 1 đến 2 tiếng một ngày là nhiều rồi đấy. Còn đâu còn phải làm việc thì chơi đấy kiểu được. Cái trò Rise of Kingdom nó gần giống với trò Travian ngày xưa của mình. Và các bạn sẽ có những cái thời điểm các bạn buộc phải online. Online tốt luôn. Không online được team thành quả tạ cho team. Anh thấy anh gì chơi thế chơi không hiệu quả. Đấy, những cái game này nó tốn nhiều thời gian. Về hưu mình cũng nghĩ là phải về hưu chơi. Công nhận ROK pay to win kinh khủng khiếp luôn. Về game mobile nó pay to win kinh lắm. Các bạn nào mà muốn chơi những cái game gần giống như Rise of Kingdom nhá, nhưng mà lại không có tính chất pay to game mạnh như thế nhé, thì các bạn có thể tìm cho mình cái game Travian, bây giờ vẫn còn, ngày xưa mình chơi bây giờ vẫn còn. Đấy, cũng máu lửa cũng hay, nhưng nó không pay to win đến kiểu đấy. Các bạn pay các bạn không win được ý. Nó chỉ giúp cho các bạn có lợi thế hơn thôi, còn đâu cái chính vẫn phải là online, vẫn là phải là sự kết nối cộng đồng. Đấy, bên ROK thế đúng không? Các bạn vẫn phải kết nối cộng đồng, các bạn phải có đồng minh. Đấy, thì cái kia nó đề cao hơn cái yếu tố đấy. Chỉ cái yếu tố cá nhân nó cũng vẫn đề cao nhưng nó không mạnh bằng. Đấy, thì mình giới thiệu các bạn một cái game mà các bạn nào ít tài chính nhưng nhiều thời gian thì các bạn có thể tham khảo. Ngày xưa mình cũng máu chơi lắm ấy, nhưng mà hết thời gian này. Hết quỹ thời gian anh chịu chả chơi nữa. Các bạn nạp vào thì hết quảng cáo ngay ông Kỳ Phạm nha.
Đúng nền văn minh cái gì, chọn sai mà ông nạp vào vẫn sửa sai hết. Mình không lạ gì game Việt Nam đâu, mà chả với game Việt Nam đấy, game của Trung Quốc ấy. Đó cũng thế, hút ghê lắm, pay ghê lắm, mà pay cảm giác pay sướng các bạn nhá, vì các bạn nạp vào các bạn thấy là chơi game dễ hơn hẳn luôn, cảm giác tài nguyên nó dồi dào hẳn, đỡ khổ hơn bao nhiêu luôn. Bình thường hiu mới các bạn mới kiếm được đủ đồ, này bây giờ đồ kiếm nhẹ nhàng đơn giản, không tốn nhiều công sức, chơi thấy cảm giác sướng hơn hẳn luôn, thành ra lại càng ham muốn nạp. Mình cũng chơi cái tựa game kiểu như thế mình biết mà, thích nạp lắm, không có tiền thôi là có tiền là thích nạp lắm. Nạp có đem lại cho quá nhiều cái tài nguyên hay là lợi thế. Rồi, may quá Sumiloi không chết. Không chết thì nó sẽ không mất vị trí tử. Chúng ta sẽ có một cao combo. Để con này đánh trước ấy. Sau đó sẽ là Terry đấm hàng loạt liên tiếp nhau. Đấy, rất là mạnh luôn. Tiếp. Rồi, đấm liên tục mà các bạn. Phí rồi cho Terry hồi máu. Sumiloi sớm muộn thì cũng chết một bạn thôi mà. Hóng một ngày nào đó. ROK lúc đầu nhiều việc vãi nổi, nạp cũng nhiều, tầm 25 không cần pay nữa. Trời, 25 thì nói là cái gì. Đúng rồi, nói chung là mấy game kiểu ROK các bạn phải vua, các bạn phải online. Không online không chơi được, bắt buộc phải online. Không online, bao đồng minh nó gọi đánh nhau, ông ấy bảo tôi bận này, bận đi làm này. Không ai chấp nhận được. Thề. Nên là thành ra là mình không chọn những tựa game mình chơi. Các bạn nào rảnh thử chơi Chavia nhé, hơi hay luôn. Máy tính được, điện thoại được, tùy thuộc vào cái thiết bị tương xứng. Mình cũng quen rất là nhiều bạn ngày xưa thông qua cái tựa game đấy. Cực kỳ nhiều bạn luôn. Và bạn theo mình là bạn chơi với nhau lâu dài nhé, không phải chơi bạn kiểu ngày 1 ngày 2 đâu. Quyền Vương này cũng là một game mình có bạn chơi rất là lâu dài, chơi với nhau tính theo đơn vị năm luôn ấy, chứ không phải là đơn vị tháng nữa, hàng chục năm luôn ấy. Các loại độ tuổi khác nhau luôn, nhưng đa phần là người lớn tuổi hơn mình luôn đấy. Các bạn biết mình nhiều tuổi, nhiều người lớn tuổi hơn mình. Trẻ con có nhưng mà ít đâu, không hiếm. Rồi Rock sẽ cho lên đầu cái này nhỉ, nó hơi phí, nhưng có lẽ họ không còn sự lựa chọn nào khác. Chavia là một game không cần phải pay nhiều lắm, pay rất là ít đấy, và pay không có nhiều ý nghĩa lắm. Đấy, các bạn có thể tham khảo. Rồi, Sumiloi nó không sợ hiệu ứng điện ly à? Không biết Sumiloi mình chết lần nào chưa nhỉ? Chết một lần rồi thì hơi tiếc ấy. Không, trận này cả mình đần nhỉ. Từ chết 15 mình chết nhanh quá. Ở đấy có hồi sinh. Đúng rồi. Thằng Chít Hoài nhớ hồi sinh một lần rồi mày chết. Nhầm mất để Sumiloi cuối cùng thôi cũng được, không vấn đề. Đúng rồi, Chavian ngày xưa mình thế mà. Mấy cái ông lớn đi làm ấy, công ấy có bao giờ công ấy chơi đâu mà công ấy toàn vứt nick cho mấy thằng đệ như mình chơi. Điều quân thoải mái, đi đánh plan ấy. Bên đấy gọi là đi đánh plan, bên các bạn gọi đi vua đúng không? Mình gọi đi plan. Plan có plan công, plan thủ. Chả bao giờ công ấy đi cả, toàn ra những thằng đệ như mình đi. Thì sao? Thì đi thôi. Không để ý là để nó đấm trên dễ. Thì đi khi đấy mình có nhiều thời gian đúng không? Sinh viên nhiều thời gian hơn.
Đi plan mới đầu thua nhục cay lắm, nhưng dần dần khôn khôn ra. Ui đã hết lần 10. Thắng cả nó đi một plan thắng sướng lắm các bạn ạ. Nhưng mà khổ, nhiều có một đợt nha mình nhớ. Thức cả một đêm luôn. Từ tầm khoảng 10 giờ tối, ăn tối xong lên làm việc một tí, không ngồi chơi game. Chơi nào nó cuốn, đi plan, lập plan, đánh plan. Cầm một phát phải đến 7 đến 8 lít. 3 người, mỗi người cầm 7 đến 8 lít. Như thế nó mới chuẩn được, chứ mấy ông kia không biết cầm, đánh cầm không chuẩn thì phối hợp nó không được đạt được trạng thái cao nhất. Đấy, tức là cầm khoảng 20 lít đánh nhau. Đấy, đi plan, lập plan, đánh vào các vị trí khác nhau. Bên kia nó không biết đằng nào để nó đỡ, không biết điều quân vào đâu để nó đỡ. Đánh có những cái đánh giả đánh thật mà. Đấy, thực suốt đến mãi 5 giờ sáng bắt đầu mới quân mới chạm đích. Đấy, mới gọi hết plan, mới gọi kết thúc plan. Đánh hội nước ngoài, Việt Nam mình đấu nhau với nó. Đợt ý mình nhớ hình như đánh nhau với bọn Thổ Nhĩ Kỳ ấy. Bọn Thổ Nhĩ Kỳ chơi game với đông như kiến luôn. Tự bọn Thổ Nhĩ Kỳ còn đấm nhau, bên mình liên kết với một bên Thổ Nhĩ Kỳ khác để đánh một thằng Thổ Nhĩ Kỳ khác. Đấy là một cười. Xong rồi mình cuối cùng mình đấm cả hai thằng Thổ Nhĩ Kỳ đấy, chết một cười. Đấy, xong rồi mình vẫn nhớ là nó thắng được plan đấy sướng, nhưng mà hôm sau mệt đến 2-3 hôm sau luôn. Từ 10 giờ đêm đến 5 giờ sáng các bạn. Liên tục ngồi canh máy, nhổm dậy một tí để uống nước. Khổ vãi cả trưởng. Từ sau cái đợt game đấy nhá, sau cái gọi là cái giải đấu đấy, giải đấu thì thường nó kéo dài gần 1 năm, nhớ là 8 tháng hay sao ấy, 8 tháng thì phải. Sau thì mình nghỉ luôn. Áo chơi sướng thì sướng thật nhưng khổ vãi nha. Vừa tốn thời gian, tốn công sức, tiền bạc thì không, công lớn công ý chi hết, không tốn tiền bạc. Mình thật ra nó cũng chả tốn mấy đâu các bạn ạ. Bên đấy nạp khoảng 5 lít, mỗi lít 1 triệu. Đấy, có một chiếc tẹt, tốn 5 triệu có một chiếc tẹt. Có khoảng 3 ông vào đấy chấp nhận đầu tư, mỗi ông khoảng 5 triệu, tổng 15 triệu. Anh em chơi tẹt luôn, nhanh cho nó vuông, không dám nói gọi là sao hoa, nhưng mà ý là thoải mái mà dùng kim cương. Ở đây này gọi là kim cương, gọi là dùng vàng. Nguyên liệu nó free là vàng nhé. Nguyên liệu cần nạp là vàng nhé. Còn nguyên liệu miễn phí dễ kiếm hơn là bạc. Đấy. Đầy luôn, tha hồ. Mấy khi phải nạp mấy đâu. Đấy. Chủ yếu là điều quân khiển tướng như nào, anh em chơi như nào, phối hợp như nào. Mệt quá thôi, từ đợt đấy mình quit, mình nghỉ luôn. Bây giờ thi thoảng ông ấy vẫn rủ chơi đấy, vẫn rủ mình quay trở lại chơi, nhưng mình chịu, áo đủ thời gian chơi. Giờ chơi mấy game nào này tôi thích nghỉ ngay bây giờ tôi nghỉ, không chết ai, đúng không? Ok, thì thôi tùy theo sở thích, nhưng mà mình vẫn sẽ có một cái ước nguyện là sau này khi mình về hưu, mình có thời gian rảnh rỗi bên gia đình. Đấy. Sau đó đúng không, nó thừa ra thêm một thời gian nữa đấy, ví dụ cháu chắt thì nó tự có người khác chăm, mà mình cũng không cần phải chăm nhiều. Đấy, thì mình cũng sẽ quay trở lại mình chơi game đấy nhá. Đấy, nó rất là hay các bạn ạ. Thôi còn bây giờ đi ngủ nhá, mai còn phải dậy sớm đi làm nữa. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp các bạn trong các buổi live stream cũng như những video tiếp theo. Game này không mấy người biết thật, nhưng mà hay lắm, lúc nào có cơ hội đợt ý thì mình óc quay các video lại chơi hay lắm. Thôi nhá, hẹn các bạn trong video. Bye bye. Ok ông Pensy nha.